Ok, cho Long xin nói vài câu nhé. Là nhân dịp hôm nay lần đầu tiên mà Long tới gặp mấy anh chị ở đây thì rất là vui. Thứ nhất là Long phải nói là Long cảm ơn một cô bạn đó, Long. Và một cô bạn của Long nay là Mommy. Đúng rồi. Cô bạn của Long đó là coi như mấy năm nay là không có qua gặp thăm, nhưng mà tình nghĩa thì vẫn còn đầy đặn như một ly rượu. Yes. That's it. Yeah, yeah, yeah. Yes. It doesn't matter, a good friend just like a star, it doesn't matter how far that is, you know she's there, right? And I love it. Nói tiếng Tây luôn đi chị. Nói tiếng Việt Nam, tiếng Pháp gì vậy? Nhưng mà nói thật sự ra Long rất là cảm ơn cô bạn của Long. Chỉ cần có một tuần, hai tuần thôi mà nó nói mày đừng lo, mày bước qua tới đây có mấy anh chị take care hết. Dễ thương ha. Rất là dễ thương. Ôi dễ thương phải không? Cô bạn của Long thật sự. Nhưng mà thương không dễ. Mặc dù là không có gặp nhau. Thương muốn ơi, ai chạy già này luôn. Giết người cái gì? Phải giết người trong mộng á. Tôi muốn chung cho hàng gì? Ở đây phải nói ngọt cho nó. Anh nói bên này mà, đâu phải bên đó. Anh nói bên này mà. Bên này mà. Tao nói bên kia sao? Đang quay cô. Nè, bên đây sao nói mà. Thật sự trong tay thì mình nói đại như vậy đi nha. Cho nó nói vài lời để mà cho... Bên này cảm ơn rồi, bên này đâu có cảm ơn đâu. Bạn của Long. Cảm ơn. Nãy giờ Long nói, tôi nghe không? Long nói là tất cả những anh chị ở đây ai cũng biết Long ở bên Tây qua. Nhờ tiếng Tây thì nói đến nhà mình cũng bập bẹ thôi kệ. Mình nói vài câu. Avec le plaisir de vous connaître. Oui. Donc, ce soir, je vais chanter un chanson, ce n'est pas le chanson français, mais peut-être après. Merci beaucoup. Ok, để Long bảo tình yêu con. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mình yêu đúng rồi. Bài bài nữa. Nhưng mà đúng rồi. Hát không hay nhưng mà không bằng mình hay hát nha. Ok, mình hát nha nha. Hát hay không bằng hay hát. Em nói merci beaucoup. Nè, con bạn nó xin hát mình ở đây cầm luôn. Tình yêu đương càng thương lươn khi gần gần nhau, khi đơn đôi vẫn vươn chén, khi buồn đau lại lần vì mưa gió bão trong lòng, vì khao khát nên phải tan, và khi yêu tình luôn luôn tha thiết thương cha. Thank you.
sau cơn mưa tình mong đắm mơ về đâu tình qua loa mẹ nói duyên xưa vui xa nhau hello, hello, hello. Nghe bài này xong là hết bão luôn. Chờ. Anh buồn hôm nay sao mưa trong đêm tối anh ơi cuối thôn về đừng mưa bão thôi khiến xuôi lệ rơi anh ơi thôi tan vỡ hoa đời hận sao vui anh ơi lúc lẻ loi cái nắng tràn ngập đêm sao cơn mê tình một đám mơ về đâu tình qua men say nỗi duyên xưa vui dài đầu chọc. Ok, nãy là cái thằng con nhỏ đầu chọc xin hát cho nó hát.